Hello and welcome to another video by Johnny. In this video, I'll correct the writing for my students. This is class IELTS 40 and we have 5 students these days, but actually we have only 4 essays to fix because Mr. Young, because he came from class IELTS 38. Do you remember him? Probably a lot of my subscribers know who Mr. Young is because he has studied with me for like 3 years non-stop. Ok, hôm nay là mình sẽ sửa bài các bạn lớp IELTS 40 và mình có 4 bài để sửa hôm nay. We are working on Cambridge 14 Test 2, Writing Test 2, and so my students have already watched both of my videos to show them how to do this essay. So probably, hopefully, they do not make mistakes. Hy vọng các bạn đã xem hết cả 2 video thầy đưa cho để hướng dẫn cách làm bài và sửa bài của các bạn lớp trước. Okay, so we are working on Cam 14 Test 2, Writing Test 2 here. Some people say that the main environmental problem of our time is the loss of particular species of plants and animals. Others say that there are more important environmental problems. And you are asked to discuss both these views and give your own opinion. Một số người nói rằng cái vấn đề môi trường chính của thời đại chúng ta là cái sự thiếu đi của những cái giống loài thực vật và động vật cụ thể. Một số người khác nói rằng có nhiều cái vấn đề môi trường quan trọng khác. Có nhiều vấn đề môi trường quan trọng hơn. Sorry, what did you say? I think the quality of sound is not good. Oh, you're okay. Let me just change. Okay, can you hear me better now? You should be able to hear me better now. Yes. Yes. Okay, it's just I choose a different microphone. That's the problem. Okay, so some people say that the main environmental problem of our time is the loss of particular species of plants and animals. Others say that there are more important environmental problems. Một số người nói rằng cái vấn đề môi trường chính của thời hiện đại của chúng ta đó là sự thiếu đi, sự mất mát của những giống loài cụ thể về động vật và thực vật. Một số người khác nói rằng có nhiều vấn đề môi trường quan trọng hơn. Nên các bạn hãy tập trung vào chuyện là nói là cái nào nó quan trọng hơn, và mình phải thuyết phục người ta làm sao người ta tin được đây là cái vấn đề môi trường chính chẳng hạn, hoặc là có nhiều vấn đề môi trường quan trọng hơn. Điều này không hề dễ đâu. This task is not easy because you have to find a way to prove that it's a main environmental problem. You have to convince people, and if your writing is not convincing enough, you fail that task. Các bạn phải làm sao mà thuyết phục cho người ta bằng được đó là cái vấn đề môi trường quan trọng chính. Còn nếu cái bài các bạn không đủ thuyết phục là cái task response các bạn bị điểm thấp ngay. Cái task response của cái đó và các bạn sẽ bị điểm thấp ngay. Okay, you have to discuss both these views. Các bạn phải biện luận cả hai cái cách nhìn nhận này and give your own opinion, và phải cho cái ý kiến cá nhân của mấy bạn. Now, let me correct Mr. Fook's writing now. Our Earth. No, we don't say our Earth. Lão này. Wow này. We say the Earth. We don't say our Earth. Chúng ta không nói là trái đất của chúng ta. Cái kiểu này có tiếng Việt thôi. Dịch ra là sai nha. This is only in Vietnamese. In English, we don't say our Earth. We have to say the Earth. The Earth is currently facing a lot of environmental problems. Like văn nói nè, spoken language, such as global warming, acid rain, air pollution, and many more that affect every human, animal, and mỗi con người, mỗi động vật. Tại sao phải mỗi con người, mỗi động vật và mỗi quốc gia nhỉ? That affect every human, animal, and nation on this planet. However, reduced biodiversity, cái sự giảm về đa dạng sinh học, is a serious problem. I believe that we are facing
tại tôi lại tin rằng chúng ta với tôi nó trời lại đụng mấy cái đại từ nhân xưng đó rồi. You're using a lot of personal pronouns again. Okay, but reduced biodiversity is basically synonymous of the loss of particular species of plant and animals. Mình nói là giảm đa dạng sinh học thì nó cũng gần như đồng nghĩa với cái sự mất đi của những giống loài thực vật động vật cụ thể. It's a serious problem. Cái câu này vô lý nè. Tuy nhiên, sự giảm và đa dạng sinh học là một vấn đề nghiêm trọng. Xong rồi vế sau, tôi tin rằng chúng ta đang đối diện với nhiều vấn đề môi trường cấp bách hơn. Cái câu này rất là vô lý luôn á, hai cái vế nó đối nghịch nhau luôn á, nó không có ăn nhập với nhau về nghĩa. The two sides of this, it contradict each other, you see. If you say reduce biodiversity as a serious problem, then why you say here we're facing even more pressing environmental concerns? Em thấy không, hai cái câu này đối nghịch về nghĩa không? Nó chọi nhau chát chát luôn á. Phúc hiểu tại sao mình nói vậy không? Would you understand why I'm saying that? Yeah. So how would you fix this? Giờ sửa làm sao nè? So Vậy này em ủng hộ cái gì? So which side are you writing now in this essay? Em ủng hộ cái cách nhìn nhận nào? Tốt. reduce biodiversity. Okay, so you are supporting the first view. Em đang ủng hộ cái view đầu tiên. However, reduced biodiversity is a serious problem. Mình phải làm sao cho nó biến thành là vấn đề môi trường chính, chứ không phải là vấn đề môi trường nghiêm trọng. Cái chính và cái nghiêm trọng nó không có liên quan nhau nha. Being the main thing or serious one, it's not related. Reduced biodiversity, it's the main problem. Let's just say it's the main problem, or it's this the main problem, vấn đề chính. You can just use the same thing. And end here, chỉ cần kết thúc ở đây thôi. Tuy nhiên vấn đề về giảm đa dạng sinh học là vấn đề chính là được rồi, là biết người ta em ủng hộ cái ý đầu tiên thôi. You just write like this and people know that you are supporting the first idea. Those believing that the extinction. Such loss trigger devastating consequences. Tranh luận rằng những cái sự mất mát như vậy nó kích hoạt những cái hậu quả khổng lồ, hậu quả tàn phá. To begin with, the number of beneficial plants and insects to crops. Số lượng những cây có lợi và côn trùng đối với những cái cây trồng is declining quickly. Okay, you are using present progressive tense to say that it's a trend. Em dùng thì hiện tại tiếp diễn để nói rằng đây là một cái xu hướng. Okay, good. It's declining quickly, which makes crops become more vulnerable to pests and diseases. Này, cái này là hậu quả này. This is one consequence. For instance, the disappearing of some bees pollinating fruit flowers. Những hoa ăn trái thì đương nhiên nó có hoa thì đương nhiên sau này sẽ có trái rồi. Well, if it has flower, if the plants blooms flowers, there will be fruits, of course. Let's just say the disappearance of some flowers pollinated by bees. Sự biến mất của một số cái hoa được thụ phấn bởi các loài ong đi.
Some flowers pollinated by bees may increase the productivity. Nó giảm sức sản xuất của nông trại. Productivity of farms. Another reason is the fact that today wild plants and animals are still principal food sources. Những cây dại và những động vật dại vẫn là cái nguồn thức ăn chủ yếu trong nhiều đất nước đang phát triển. I don't think so. This is wrong. Cái này là sai rồi. Những nước đang phát triển người ta cũng là nông trại đàng hoàng chứ đâu phải là chỉ cây dại và động vật dại. Of course, developing country they have farms too. They don't just catch wild plants and animals, you know, like in the forest. They're not. Nếu nước đang phát triển không phải giống như ở trong rừng đâu, mà người ta lại phải ăn cây dại và ăn động vật dại. Therefore, the loss of species will create extreme food insecurity. Sự mất mát cái giống loài sẽ tạo ra cái sự an sinh lương thực, sự không an ninh lương thực lớn này. And affect millions of people, especially those living under poverty line. Mặc dù là cái ý này nghe có vẻ hợp lý, nhưng mà về cái kiến thức thì là sai. In terms of knowledge, in real life knowledge, this is wrong, but the logic in here, it works. And your argument, it's acceptable, it's good. Cái tranh luận thì nó lại hợp lý. Cái tranh luận này thì nó nghe có vẻ thuyết phục, nhưng mà cái kiến thức này lại sai. Nhưng mà IELTS đâu kịp cho kiến thức đâu. The IELTS exam is just a test of your English ability, not a test of your knowledge. So this one is good. Mai mà em thi IELTS không phải em thi kiến thức về vật lý hay địa lý nha. Em thi kiến thức địa lý mà bút này vô là em sai chắc rồi đó. Extreme food insecurity, sự mất an ninh về lương thực trầm trọng. Ok, trầm trọng nó làm rõ hơn về cái chuyện là đây là cái vấn đề chính. If you use the word extreme here, it makes the message much more convincing. Nó làm cái thông điệp của em nó thuyết phục hơn nhiều rằng đây là cái chính. Okay. And then affect millions of people. This is serious and it further support your point. That is the main thing. Nó ảnh hưởng đến hàng triệu người thì nghe có vẻ thuyết phục đấy. Nó giống như là nó ủng hộ cho cái ý đây là một cái vấn đề lớn, một vấn đề chính. Okay. On the other hand, one of the main problems could be the pollution of air. Một trong những vấn đề là chính hả? More important environmental problem. Thì mình có thể bắt đầu là có những vấn đề cũng quan trọng không kém, mà nó quan trọng hơn. Chứ bây giờ mình đâu có đụng đến cái chính đó đâu. So the second view is like more important environmental problem. They don't talk about the main one anymore, you know? So here. One of the more significant, một trong những cái vấn đề mà quan trọng hơn, could be the pollution of air. Okay, what about it? Bây giờ em viết là cái pollution of air như thế nào? Let's see now. Moment. Just read it. Such contamination is created by female vehicles and gases in industrial factories, creating serious health problems. Climate change is also creating, em dùng hiện tại tiếp diễn để nói về cái trend. You are, once again, you use present progressive or present continuous tense to talk about a trend, okay? Destructive impact, những tác động gây hủy hoại lên đời sống con người.
which have led đi. Tại vì bây giờ nó vẫn đang, trước giờ nó đã dẫn đến mà. Trước tới giờ. I think it's better to use present perfect in here because we talk about climate change, the thing that it's still going on and has caused some damage in the past and then still cause damage now. Mình nói về climate change đang diễn ra từ từ vậy, và nó đã gây ra thiệt hại trong quá khứ và nó còn gây thiệt hại bây giờ nữa cơ. Thì là dùng hiện tại hoàn thành đi. Which have led to critical infrastructure damages. Những thiệt hại về cấu trúc, về hạ tầng chức năng nghiêm trọng, and casualties và thương vong. Và nhiều thương vong đi. And much casualties. Wait a moment. Casualties, thương vong đếm được hả? Oh, casualties, capital, okay, sorry. Okay. Nói chung là mình phải diễn giải làm sao cho nó quan trọng hơn, mà là mình phải biết làm sao cho nó nghe thật thuyết phục tại sao nó quan trọng hơn. How do you prove it's more important? You have to write in a way to prove people that it's more important. Have to be much more convincing. Okay. Okay. Nói chung cách viết của em cũng khá ổn. Và cái logic đó, nó khá ổn. The logic looks good, yeah. In my opinion, although the reduction of wildlife species is still a problem on the region. Cái kết luận này em nói đây là một vấn đề nghiêm trọng, nhưng mà nó có phải vấn đề chính không? Không hề nha. You said it's a serious problem, but is it the main environmental problem? No, it's not. Là phải chỉnh lại. It's a major problem. It's a main one. Vấn đề chính. Vấn đề quan trọng nhất, the most significant problem. Vấn đề quan trọng nhất có bằng vấn đề chính không? It's the most important, the main thing. Class. Quan trọng vấn đề chính. I think so. The most significant problem. Okay, I think the most significant problem. It means the main thing, I think. Other major environmental concerns should also be considered. Okay, good enough. Good enough. But there's still a lot of things that need to be corrected. Có một thứ, những thứ cần thay đổi, mặc dù cái logic của em nó ổn. Did you copy from me a lot, Mr. Phúc? Yes. Of course you did, because those ideas sound very familiar. Những cái idea này nghe quen lắm luôn á. Em copy nhiều như vậy rồi lúc mà ra thi thì sao? Biết làm sao đây? You copy a lot from me, from my videos, word by words like that. How could you deal with a real exam? I would like to see how you do this one by yourself. Em muốn nhìn cái bài này em tự làm như thế nào, tự làm lại. You need to redo this one. Now, Mr. Tom, most people believe that the main problem of the environment today is the gradual death of plants and animals. Sự chết từ từ của những cây và động vật thì nó có bằng là sự biến mất từ từ của những cây và động vật có bằng với lại sự mất mát các giống loài cụ thể không? Ý nó cũng giống để vì cái này quy trình mà thầy, chứ nó cũng đâu có chết hết một loạt nữa đâu. Không đúng. Sự chết từ từ hoặc là sự sự chết nhanh hay chết từ từ nó có liên quan đến cái sự mất mát của giống loài không? Nó có bằng nhau không?
Vấn đề là vậy. Người ta nói là nó nói là mất mát cái giống loài như thế này, nhưng mà nó có nói gì về cách nó chết không? No. Không hề nói về cách nó chết nha. Cho nên em thay bằng là sự chết từ từ như vậy là sai. Well, the essay title did say the loss of something. Okay, they died. But they did not talk about, the essay title did not talk about how they died. So you say gradual death of plants and animals? Wrong. Và cái này là chết cái giống loài luôn, chứ không phải chỉ chết vài cây. And this is the death of the whole species, not just a few plants or animals. So the right word here is eradication. Sự tuyệt diệt. Diệt không còn một con nào luôn á. Eradication means like you eliminations, total elimination. Sự tiêu diệt hoàn toàn hay là tuyệt diệt. The total eliminations of plants and animals. Plants and animal species. Nó phải có giống loài nha, chứ không phải chỉ chết cây không đâu, và chết động vật không đâu. It has to be many animal species and plants. Cho nên cái từ species này rất quan trọng nha. The word species here is very important. Because it's the loss of the species, not just a few hundred plants or animals, you know. Nó là mất nguyên cả cái giống loài luôn, chứ không phải chỉ chết vài trăm cây hay vài trăm động vật đâu. Chết cả cái loài đó luôn á. Okay, so the word species here is very important. However, there are those who say that the influence of other things is greater. Cái ảnh hưởng của những thứ khác nghe mơ hồ quá. Other things sounds very vague. Sự ảnh hưởng của những thứ khác thì lớn hơn. What? Thì có những người kêu là cũng có những điều quan trọng khác ảnh hưởng tới môi trường. Thì em nghĩ là cũng có những điều lớn The hơn influence như... of other. Nó mơ hồ quá. It's too vague. The influence of other environmental concerns, it's greater. Ảnh hưởng của những vấn đề môi trường khác thì là to lớn hơn chẳng hạn. Tức là nó quan trọng hơn. If you say the influence of some other environmental concern is greater, it means that other environmental problem is more important. Environmental issues is... Cái vấn đề của Tùng nó lúc nào cũng bị vấn đề logic đó. You always encounter logic problems. That's what I can see in you. Nói chung em phải liên tục biện luận với bản thân để em đấu tranh bản thân để có thể mà phát triển cái kỹ năng logic này hơn nha. Environmental issues have always been one of the topics discussed because of their direct impact on human life. Nhưng mà cái câu này nghe vô thưởng vô phạt quá vậy. Những vấn đề môi trường đã luôn luôn là cái chủ đề để tranh luận, bởi vì cái ảnh hưởng trực tiếp lên đời sống con người. Nhưng mà nó chung mơ hồ giữa hai bên quá, giữa hai cách nhìn nhận này. This is very vague, you know. Because, okay, it doesn't show that you support which side you're supporting. Cái câu đó nó không có làm cho người ta hiểu được là em đang ủng hộ cái bên nào, phía nào. So this is vague. Em đang kiểu viết theo kiểu trung lập trước, xong rồi phân ra hai cái thì cái cuối mới ghi ra cái The ý first kiến. argument shows that the loss of... Nhưng mà nó nghe vẫn mơ hồ, nó không có rõ ràng. It's still vague.
The first argument showed that the loss of confidence is the most important. Wait a moment. Mất mát các giống loài nha, chứ không phải chỉ mất cây với lại động vật không thôi nha. It's a loss of the whole species. It's not just a few plants or animals. It's the most important là quan trọng nhất. Quan trọng nhất có bằng với lại nó là cái chính, còn it's most important is the main thing. The earth is warming because of đang nóng lên hả? Dạ đúng It's rồi. warming up. Warming up. Because of human destruction in vì sự hủy hoại con người ở sự phá rừng hả? As well as the killing animals, trees. Cái gì thế này? Cũng như là sự giết các động vật, phẩy cây có thể được coi như là khối quan trọng trong cuộc sống. Cái gì thế này? Cũng như là sự giết các động vật, phẩy cây có thể được coi như là tối cần thiết ở trong cuộc sống. Giống như là giết cả động vật và giết cây ấy thầy, thì diệt ấy thầy, kiểu như animals and plants and trees, as well as the killing of animals and trees. Mà có được coi cái chỗ này, tại sao cái chỗ này thì không, tại sao cái này không dùng để động như là chủ ngữ chính được, để đi kèm với can be said gì được, mà phải thêm which? Tại vì chỗ này as well as nè, liên từ nè. As well as the killing of animals and trees. I think, okay wait, I think you can use it. You can use it, right? Có thể sử dụng chứ. Animals and trees can be said to be essential. Em thấy em đặt sai dấu phẩy một phát thôi là người ta sẽ hiểu lầm, người ta sẽ không hiểu ý em nói gì liền luôn. Just the wrong positioning of a comma. People will misunderstand what you say immediately. Can be said to be essential in life. Sự giết những con động vật và cây thì chỉ có những con động vật và cái cây này thôi mới có thể được coi như là tối cần thiết trong cuộc sống, chứ cái sự giết chúng thì không có tối quan trọng cuộc sống. Cái sự mà giết chết chúng thì không có quan trọng trong cuộc sống, mà chỉ là những con này, mấy cái thứ này mới là quan trọng cuộc sống thôi. Only animals and trees can be said to be. So that's why you need this one. Vậy thì mới cần mở một cái mệnh đề quan hệ ở đây. That's why you need that here to open a new relative clause, you know, because here and then here is related. The killing of these things cannot be said to be essential in life. Cái sự giết chết chúng thì làm sao thì coi như là có quan trọng cuộc sống được. You know, understand what I mean? yes. Can create an ecological zone. With fresh and cool air, animal must also live in such good habitats to thrive. Với không khí sạch và mát, những con động vật bắt buộc cũng phải sống ở những cái môi trường tốt để mà nó phát triển. Plants and animals are also essential issues. Vì vậy, cây cối và động vật thì cũng là những vấn đề tối cần thiết trong cuộc sống. Wow.
made the area without trees, mà làm cho khu vực này nó trở nên trống không, đúng không? Which made the area Ủa, tại sao nó ngăn ngừa nước? Nó cho nước đi thẳng luôn chứ không em không có cây thì đương nhiên là nó phải cho nước đi thẳng luôn, nó không có bị ngăn lại. If you don't have trees, of course, the water will just flow, creating flooding. Without trees, which made the area clear of trees. Không có cây, nó clear of trees. And and there was nothing to prevent flooding or floods. Và đã chẳng có gì để ngăn ngừa những cơn lụt lội cả. There was nothing to prevent floods. Or floodings. Để ngăn ngừa cái chuyện mà bị lụt lội. Cái logic nó không hợp lý. The logic doesn't seem convincing enough. Just look at this one. Cái biện luận đầu tiên chỉ rằng sự mất mát của những giống loài cụ thể của cây cối và động vật là cái quan trọng nhất. Người ta cũng đã biết rằng trái đất đang nóng dần lên bởi vì cái sự hủy hoại của con người ở trong chuyện phá rừng, cũng như là sự giết đi của những động vật và cây cối mà nó được coi như là có quan trọng cuộc sống và tạo ra một cái vùng sinh thái. Phải chấm. Với không khí lạnh và mát, những con động vật cũng phải sống ở những cái môi trường tốt để mà nó phát triển. Vì thế, cây cối và động vật là cũng những vấn đề tối cần thiết trong cuộc sống. Ủa? Với không khí sạch và mát, những động vật cũng phải sống ở những môi trường tốt để phát triển. Vì thế, động vật và cây cối thì cũng là vấn đề tối quan trọng trong cuộc sống. Nghe có hợp lý không? This one, does it sound logical? It doesn't. The logic here doesn't work. Cái logic ở đây nó nghe kỳ, rất kỳ luôn á, không có work. Nè, mọi người thấy kỳ không? Thầy dịch ra rồi, mọi người thấy kỳ không? Ý là nó nói về cái vấn đề mà là kiểu nóng lên toàn cầu này, kiểu trái đất nóng lên này, thì giống như là để làm sao mà để tiếp tục giữ được cái môi trường tươi mới với lại kiểu mát mẻ thầy, thì cái điều quan trọng là cũng phụ thuộc vào cái môi trường sống của động vật cũng như là môi trường. Phải viết làm sao cho nó nghe nó hợp lý, cho ra được cái logic của em. Còn cái này nó đọc nghe chẳng hiểu gì cả, rất là rối luôn á. You have to write it in a way that presents the logic very clearly. Rewrite, viết lại đi. Viết lại khúc mà cho tôi. Just rewrite so the logic works better. Đọc nghe nó không hợp lý, nó không có trôi chảy. When I read it, it doesn't work. Cái logic nó không hề work luôn á, không hề nghe hợp lý, nghe lọt lỗ tai luôn á. Logic doesn't work at all. Secondly, some people argue that in addition to the above issues, there are a few other more important issues. Okay, there are a few problems to mention, such as littering, xả rác, unpurified water, chưa được lọc nước sông chưa được lọc, unpurified water, which means like human have not purified it.
This is not a natural problem. Đây không phải là vấn đề tự nhiên. We are talking about environmental problem, not human-made problems, okay? Chúng tôi đang nói vấn đề môi trường, cơ mà tự nhiên em lại lem vô cái vấn đề về con người tạo ra một đống này làm cái gì? Em đem vấn đề do con người tạo ra đâu liên quan đến môi trường đâu. This is not related to what we are doing. This is not environmental problems. Thì đổi lại. Sai rồi, lạc đề rồi. Viết lại. In my opinion, there are many things that can impact and affect the living environment today. However, it is to maintain a good and healthy environment. Protect. Không cần that is nữa. To protect plants and animals. Every human should have a sense of protection. Tiếp em nói là có nhiều thứ mà có thể ảnh hưởng đến môi trường ngay. Tức là ý em đang ủng hộ ý thứ hai hả? You say that this one, do you mean like you are supporting the first point now? First point. Em đang quan điểm đầu tiên này. Cái đó chỉ nói để có nhiều thứ mà có thể ảnh hưởng và có thể tác động và ảnh hưởng đến đời sống, đến môi trường sống ngày hôm nay. Có nhiều thứ tức là bây giờ em đang ủng hộ luận điểm 2 còn gì nữa. You write like this, you are supporting the second point, not the first one. Em thấy cái bài của em nó tùm lum lên không? Có quá nhiều vấn đề như vậy. There's a lot of problem with your essay, Mr. Tùng. Okay, lời khuyên mà this is like an advice. Okay, good. Bài có nhiều vấn đề lắm luôn á Tùng, đặc biệt là logic á. Okay, now in the 21st century, flora and fauna is predicted by issue by some or others problem. Cái này cái ý này nghe quen quen. Why does it sound similar to what I wrote before? Sao nghe quen quen Ngọc ha? Nó cũng giống mà nó không có giống cái này. Are you sure it's similar to mine but it's not similar to mine? It's similar but it's dissimilar at the same time. Nó cũng giống mà nó cũng không giống. From my point of view, I'm prone to the second idea. Prone to something là dễ bị dẫn dắt vào cái gì đó mang nghĩa xấu nha. Prone to means like it's a negative thing. If you're prone to something, it's a negative thing. Tiêu cực nha. Yeah. I am of the second idea. Or you can say I am in support of the second idea. Tôi ủng hộ cái thứ hai. I'm in support. Này là dùng danh từ. This is a noun form. Or you can say I support the second idea. That's a verb form. Dùng động từ là I support the second idea. Dùng danh từ I am in support of the second idea. Our planet has suffered from many crucial severity. Hành tinh chúng ta đã chịu đựng, chịu khổ, chịu đựng từ nhiều cái sự nghiêm trọng, tối quan trọng, sự nghiêm trọng, tối quan trọng. Crucial severity. Sự nghiêm trọng, tối quan trọng. What the hell? Crucial severity. Let's just say that many disasters, nhiều thảm họa. Mà thảm họa gì vậy? Chắc ăn mới chính là thảm họa môi trường. It's the environmental disasters. Just to be clear, it's environmental disaster. Làm cho nó rõ ràng ra là thảm họa môi trường. Due to the extinction of different plants and animal species, do sự tuyệt chủng có nhiều loài
vật và cây cối. Ok, good. Moreover, the plants. Thêm vào đó, những cái cây xác định. You use the here, which is definite article. Dùng mặt từ xác định the ở đây. Những cái cây mà phòng ngừa con người ta, phòng thủ con người ta khỏi cái sự gia tăng mức độ về xói mòn đất. Cái này nó không có phải là một vế của câu hoàn chỉnh nha. This is not complete. Tại vì cái này mà đại quan hệ này, this is a relative clause. So the plant is the subject, but there is no verb in here. Không có động từ, đến đây không có động từ chính. There's no main verb in here. Em bỏ chữ which đi nó nghe hợp lý hơn. If you eliminate this which, then the fan here become the main verb. Nó trở thành động từ chính nè. Và cây cỏ nói chung thôi, không có nói riêng. Plants in general, you know. Plants defend people from the consistent and increasing level of erosions. Thay vì ghi lại là the plant nữa, có thể dùng chữ them. We can use them to refer to plants now. And then you need to use semicolon here. Phải sử dụng cái dấu chấm phẩy này tại vì mình không muốn ra một câu mới mà hai cái ý này vẫn liên quan với nhau. Thì mình dùng chấm phẩy. You use semicolon when the two ideas are linked together but you don't want to split into two sentences. Không muốn split nó thành hai câu, dùng chấm phẩy đi. Without them, some lại sum up gì nữa, phải nếu mà sum up về sum up the nha, hoặc là sum cái gì đó thôi. Đảm bảo lúc em nói chuyện không bị sai cái vụ này, sum up gì đó chứ không phải sum up the. Đảm bảo luôn á. Some harsh floods might occur. Okay. Cái ý đầu tiên á, thường á là người ta sẽ không dùng moreover. The first idea we don't use moreover, I think. Just say that plants defend people from it. First of all, let's just say đầu tiên nhất là Em ghi cái first on rồi thầy. Use first of all already. Then okay, just use plants. For instance, in Vietnam, a thousand demise. Okay, let's check the word demise here. Is it countable? Đếm được không? It's singular. Cái chết. Thường không đếm được. It's uncountable. 1.000 cái chết. A thousand death. We use the word death here, you know, not demise. Because demise, it talk about death in general. Cái chữ demise là cái chết nói chung, chứ không phải là những vụ chết người. Demise uncountable, and we talk about death in general. But here, death here means cases of death. Những trường hợp chết người. Nó đếm được, it's countable. Soil erosion everywhere. Bằng nói, spoken language here. Due to do sự thật hiển nhiên rằng sự xói mòn đất thì có mặt khắp nơi, nó có một cái chữ đó là pervasive. Có mặt khắp nơi, lan rộng khắp nơi, pervasive. And has destroyed houses significantly. Và đã tiêu hủy nhiều tòa nhà một cách đáng kể ha. Has destroyed
a large number of houses, và tiêu diệt một cái lượng nhà lớn. In addition, mình ghi là về tiêu diệt một lượng nhà lớn do là cái chuyện lục lọi sau đó đi thì nó nghe nó hợp lý, nó thuyết phục hơn. If you say due to subsequent flooding, it supports this idea. Nó ủng hộ cái ý trên đây nè. Do là cái chuyện mà lục lọi đi theo kèm á. In addition, sự giảm của phát triển con người ha. Especially in children could happen because of the lack of nutrients from the livestock. Do sự thiếu dinh dưỡng từ những cây trồng này. Động vật. Livestock là bao gồm động vật, cây trồng luôn á. Livestock is plant and animals as well. Em tưởng động vật không à. Check the word livestock. Livestock is basically animals and birds that keep on a farm, such as cow, sheep, or chickens. Okay. Oh, just animals then. Plants are just farm animals. Chỉ là các động vật trên nông trại thôi. Ủa, sự thiếu dưỡng chất từ những con động vật nông trại. Ủa, vậy cây biến đâu? Where's plants? If it's just livestock, it's animals. Where's about plants? Dạ, tại em tính là cái đầu tiên thì em ghi cây trồng, còn cái thứ hai thì em ghi về động vật. So here you talk about plants. This one you talk about animals. Okay. Here, which are consumed every day. It's the livestock that are consumed every day, right? Cái từ livestock này mới là cái mà được tiêu thụ mỗi ngày, đúng không em? Thì em đặt đúng phẩy ở đây trước mệnh đề quan hệ này có đúng không? Is this không? Could this comma be there? No, Dạ it should không. not. Mệnh đề quan hệ xác định, nó sẽ xác định cái danh từ ngay trước mệnh đề đó luôn. Basically, you need to use definite relative clause that give information about a noun directly before it. So no comma here, okay? Không có dấu phẩy ở đây. Yeah. Okay. From the livestock which are consumed every day, such as, có hai cái không có dấu bạ nè. Two things and you do not have an. It's ducks and cows. Không cần nhớ hai chấm đây luôn á. You do not these two dots. Consume every day, such as ducks and cows. A case in point is that many developed countries such as Thailand. Một cái trường hợp trong luận điểm này là rằng many developed countries such as Thailand have been coping with, đã và đang đương đầu với sự thiếu hụt của dưỡng chất trong thức ăn. Đương đầu với sự thiếu hụt của thức ăn dinh dưỡng, nó khác với lại đương đầu với sự thiếu dưỡng chất trong thức ăn nha. Đương đầu với sự thiếu hụt thức ăn dinh dưỡng khác với lại sự đương đầu với sự thiếu hụt dưỡng chất trong đồ ăn. Different, okay? The lack of nutritious food is different from the lack of nutrients in food, you know? Bởi vì sự tiêu diệt của những con vịt nó đã được thực thi. Has been enforced. Bởi vì một cái chính sách đi, một cái chính sách của sự tiêu thụ của sự tiêu diệt vịt đi. A policy of duck elimination has been enforced. Một chính sách thì mới được đưa ra thi hành. Thì nó nghe nó hợp lý hơn nếu em chỉ ghi là duck elimination has been enforced, you know.
It sounds much more appropriate if you say a policy has been enforced, you know. All right. Ok, cái khúc này nghe hợp lý nè, nó nghe thuyết phục là tại sao nó nghiêm trọng này. This one sounds good because you talk about death, pervasive, lots of number of houses. It sounds convincing enough that it is major, is the main thing. Nó nghe thuyết phục là nó là cái chính. But how about here? Em nói về sự thiếu hụt dưỡng chất, nó thực sự nó không có cái sự thuyết phục to lớn lắm rằng nó là một cái vấn đề chính, you know. It's still not convincing enough because you talk about the lack of nutrients. Okay, has it caused any serious problem? Nó có gây vấn đề nghiêm trọng nào không? Nếu em ghi thêm là bây giờ gây ra còi xương, chậm lớn ở trẻ nhỏ và mù điếc hay là bị dị tật bẩm sinh đi, cái đó thì nghe nó sẽ thuyết phục hơn nhiều. If you talk about like serious consequences such as let's say because of policy of drug elimination has been enforced, this has caused a ricket. Ricket là cái chứng mà còi xương á. It has caused rickets and rickets in children. Rickets in children and serious tumors in this in the old people đi. Và những cái khối u nghiêm trọng ở người già. Nghe thì nó nghe thuyết phục hơn đúng không? If you say like something serious, it sounds much more convincing, isn't it? What? The suggestion sai bạn thấy không? Wrong suggestion, you see. Suggestion is wrong. Serious tumors in our old people. So this makes your argument much more convincing. Nó sẽ làm cho cái biện luận của em nó nghe thuyết phục hơn nếu mà em ghi thêm hậu quả chẳng hạn. Even though this one is just like something I made it up, yeah. But it sounds convincing, right? Cái câu này thầy chỉ chế ra thêm thôi, nhưng mà thực sự đọc thì thấy nó nghiêm trọng, right? Nghe nó thuyết phục, right? Okay, second of all, nowadays, not as well practiced. Có nên sử dụng impact như động từ không? Should you use impact like a verb? Okay, you can use impact like a verb, of course. Impact on, have impacted hoặc là impact on đều được. Okay, you can use it, but mainly in the US. Còn đông nước Mỹ mới có chuyện này. Okay. Air pollution and water pollution. Lặp lại nè. Repeat the word pollution, you see. Such as air and water pollution. Air pollution. Lặp lại nè. Repeat the word. You repeat again. Cái trước đó, cái nêu ra hai cái, một cái air và cái water. Thì cái trước đó là cái air. If you mention two things, air and water pollution, the former is the air pollution. The former one, cái trước đó, is a potential threat that is related to some breathing problem. Là một mối nguy cơ tiềm năng mà nó có liên quan một số vấn đề về thở. As an example, phẩy thôi được rồi. It's needed armor, and then according to Air Quality Index, Hanoi has taken a lead in air pollution.
over the last 10 years. In turn, theo lượt. Tại sao cần cái theo lượt này? Như là nó sau đó thì nó sau đó thì sẽ... cái chỗ này phải là chấm phẩy ở đây mới đúng nè, xong rồi chỗ này phải phẩy nè. Yeah. You have to put a semicolon here, and then here it's a comma. In turn, the number of lung cancer has increased rapidly. Okay. All right. Lastly, the pollution of water. Okay. Tại sao là cuối cùng là nhỉ? Không nên là cuối cùng là thêm vào đó. Sorry. Tại vì cái mover nó giống như nó tập nó cho một cái ý phụ. Mover is like providing an extra not too important ideas. Also, the pollution of water stems from bắt nguồn từ những hoạt động công nghiệp which have an effect on marine creatures, có tác động lên những sinh vật biển. Để ví dụ, every year the reports on thì phải những tường thuật về cái gì đó. The extinction of some starfish. Cái chữ fish số nhiều cũng là fish luôn nha mọi người. Còn fishes là nói về những loài cá khác nhau. Fish plural is also fish. If you use fishes, it means many different species of fish. Have been escalating increasingly. Đã ngày càng gia tăng một cách ngày càng escalate, ngày càng gia tăng lên. Because of the littering from many manufacturing companies. Công ty không có xả rác, công ty thì nó xả thải. The people litter, but company does not litter. Because of the dumping of waste. Sự xả thải, the dumping of waste from many manufacturing companies. Hai cái such as Snapchat and Frontier. Just two things, right? Okay, good enough. Nhưng mà cái vấn đề là làm sao mà mình minh chứng được rằng nó quan trọng hơn cái vấn đề mất mát của các loài. I think the main point in this essay is to prove that they're more important environmental problems, you know? How you prove that other environmental problems are even more important than the loss of particular species of plant animals? That is very hard. Cái bài này rất là khó chứ phải không đâu. Làm thế nào để minh chứng được rằng là vấn đề môi trường khác nó lại quan trọng hơn cả sự mất mát các giống loài động vật, thực vật. Rất là khó để mà có thể làm được điều đó. Cho nên cái đề này chết lên chết xuống với lạc đề nha các bạn. So it's very difficult to prove that other environmental problems is even more important than the loss of species. So this essay is really important. It's really hard. A 131 words. That's like a task 1 writing already, Miss Ngọc. 131 từ trong nguyên đoạn này là nó gần bằng task 1 luôn rồi. How about this one? 150. See, this is a task 1, a small task 1. Your essay is too much. It's a bit too much. Hơi bị quá nhiều. Sự tuyệt diệt. Catastrophes that come from
Should achieve more, should receive more attention thì đúng hơn. Should receive more attention, nên nhận được nhiều sự chú ý hơn. Should receive more attention. Ngoài cái chuyện tuyệt diệt của những giống loài động vật thực vật, những thảm họa khác nên nhận được sự chú ý hơn. Nếu mà em nói là những cái thứ khác nên nhận được sự chú ý hơn, tức là em nói là mấy cái khác nó không có được quan trọng lắm. Tức là em ủng hộ ý đầu tiên. If you say that all the catastrophe needs to receive more attention, should receive more attention, it means that you support the loss of species much more than the others. Cẩn thận nha. It's not good enough. Và cái đoạn đầu tiên này em viết nhiều hơn hẳn cái đoạn thứ hai. Là nó sai rồi. If you write much Em canh more, đủ. if you write much more for the second point, then you can say you support the second idea. But here, it's not the case. It seems like you support the first idea much more, you know? Yeah. You see, I just need to change this one, yeah? Cái bài này khó lắm phải không nào? Difficult. Okay, nhiều. In the age that issues of environment have been pressing more than ever, đang trở nên ngày càng cấp thiết hơn trước. Some people say that the absence of some, sự biến mất, sự không hiện diện. The absence of something, it's similar to the loss of something. Good. Sự biến mất, sự không có mặt, thì cũng giống đấy. Không viết tắt trong IELTS nha. Do not write abbreviation in IELTS. Be careful. Ủa, vậy nãy giờ bài của no problem. Quên, tôi tưởng là Mr. nó nằm trong lớp này luôn. I thought Mr. Vũ is also in this class, so nó là species thôi. Plural species also, you see. Số nhiều cũng là species luôn mà. Bởi vì chúng ta đang đối mặt một vital environmental problem, nhiều vấn đề mà thiết yếu hơn. I don't think the word vital is appropriate here. Nhiều vấn đề môi trường nghiêm trọng hơn nha, ổn hơn á. It should be more serious environmental problem, not vital environmental problem. Từ cách nhìn nhận của tôi, cái nhận định thứ hai xứng đáng được có được nhiều sự đồng thuận hơn. Deserve to earn more. Deserve more agreements. Deserve to earn more agreement. Không viết tắt nha. Do not use abbreviation in IELTS. It cannot be denied that. Không thể chối từ, không thể từ chối, không thể
chối từ một điều rằng it cannot be denied that lack of different plans and it cannot be denied that the lack of different plants causing a large negative impact on our natural ecosystem. Đã và gây ra những cái tác động tiêu cực lớn lên trên hệ sinh thái tự nhiên của chúng ta. Của chúng ta làm gì cho nó tăng cái phần mà cá nhân hơn vậy. You do not need to say our environment, our natural ecosystem. On the natural ecosystem là được rồi, lên trên hệ sinh thái tự nhiên, on the natural ecosystem. Sự cân bằng là cái thành tố quan trọng nhất. The most crucial element to nurturing lives on Earth thôi, không phải on the Earth, trên trái đất thôi, on Earth thôi. To nurturing lives on Earth. Once a species of animals or plant disappear, or the species in its link, trong cái liên kết của nó will be held in big damage. Sẽ bị giữ ở trong một cái thiệt hại lớn. Will be held in big damage. Such as narrow habitat, ví dụ như môi trường sống hẹp, food resources loss or overload, hoặc là quá đông. For example, in the Atlantic Ocean, the disappearance of some types of fish did increase a huge amount of seaweeds. Những lượng seaweeds lớn, which also affects the life of many, cuộc sống của nhiều loại san hô. Có thể là các bạn làm thế nào để minh chứng được là nó quan trọng nhất nè. Mình có thể là làm thế nào nó lái qua được những vấn đề mình sẽ nói ở đoạn 2, mà mình sẽ phải biết theo kiểu giống như là nó sẽ lu mờ những cái vấn đề ở cái đoạn 2 mình viết chẳng hạn. If you want to support that the loss of species of animals and plants are the most important, you have to write in a way that is linked to the second paragraph and try to prove that it overshadows or it hinders, nó làm lu mờ đi, it hinders the other problems. Em theo ý thứ hai mà thầy. Oh, you're writing about the second view? Oh, okay, I understand now. However, that is not the main problem. Tuy nhiên đó không phải vấn đề chính. Okay. Then it is just a consequence of more urgent troubles. Những rắc rối hả? Cái chữ trouble này cẩn thận mà là mình không nên sử dụng cái dạng số nhiều nha. Try not to use plural form in trouble, you know, because trouble with S means all the trouble that one person have or the whole country have. Cái chữ trouble của S này chỉ có nghĩa là tất cả những rắc rối của một người hoặc tất cả những rắc rối một đất nước có. Yeah. Cẩn thận nha. Let's just say issues. Cái câu này nó rất là quan trọng trong cái bài này luôn á. Thầy nghĩ là rất quan trọng tại vì nó liên kết những ý tưởng lại với nhau và nó nói lên một điều là những cái vấn đề khác quan trọng hơn nhiều. Cái câu này nó rất quan trọng để mà nó đánh vào cái điểm task response của em á.
Không, em sẽ được điểm cao test response nhờ cái câu này nè. You got a high band score in test response in this essay because of this sentence, because it links the problem together and it says that other problem will cause the loss of species of plants and animals. And it's just a consequence. It means that the loss of species of plant animals are not so important as the one you are about to say now. Nếu mà em nói là nó chỉ là một cái hậu quả, tức là nó không phải cái quan trọng nhất. Nó không phải là cái quan trọng bằng cái mà mình đang nói đến bây giờ nè. Và cái câu này sẽ dẫn đến điểm task response rất là cao luôn của em đó. Because of this sentence, your task response point is good. Very good actually. Thank you. You're welcome. I think you spent a lot of time to research about this topic, Miss Ngọc. Is that true? Diệu thầy. Dạ. Diệu, sorry, Yes. Miss Diệu. Chắc Miss Diệu dành rất nhiều thời gian cho cái bài này để mà nghiên cứu về cái logic, các thứ. Yes. See, the more time you spend, the less problems. So boys, don't folk, you need to learn from your mistakes. Try to do more research. Try to work on your logic more. And I'm not saying this one because girls write better than boys, okay? Thì không có nói kiểu này là bởi vì thầy nghĩ là các bạn nữ viết tốt hơn bạn nam đâu. No. Tại vì các bạn nên học từ nhau nữa. You need to learn from the others as well. Đó là lý do tại sao thầy cứ bắt là phải sửa bài trên lớp cho tất cả mọi người cùng cho ý kiến là như vậy đó. Để các bạn cùng học. That's why I correct your essays in class, not privately. So you can learn from the mistake of your friends and the logic of your friend as well. In many areas of the world, soil, air, and water pollution have been leaving new sequels. Let's just check the word sequel. Sequel giống như là sâu chuỗi của những phim ảnh, giống như là bộ phim theo nối đuôi vậy đó. And event happened after and is the result of the early event. Cái sự kiện diễn ra sau đó. Okay. Đã và đang để lại nhiều cái sâu chuỗi. Nó kích hoạt những cái thảm họa môi trường, và chain and loss of resources. Capable of drowning, nghe tốt không? Capable of drowning có khả năng làm nhấn chìm. Capable of drowning có khả năng nhấn chìm những thành phố. Capable of drowning cities and the oceans. Mặt nước biển. Half the North could disappear in 2050. As in the group report of a group of climate specialists. Nước dơ là water pollution. Dirty water is water pollution. Okay, ice melting, it's global warming, it's about global warming. Cái ice melting đó là do global warming. Okay. Nó phải rõ ràng là do nó gây ra bởi cái gì nha. You need to write clearly that what caused it. You know, global warming caused ice melting. To solve this wicked problem, the word wicked, it means bad. I think wicked means bad. Yeah, bad.
morally wrong or bad, sai về mặt đạo đức hoặc là xấu. This wicked problem, government have to pour a large amount of money into research and experiments. Và đây là cái cách giải quyết này. This is a way to solve it. You do not necessarily need to write a sentence. Không cần thiết lắm để viết câu này đâu. To summarize, we are facing, we are nữa nè. Tránh dùng đại từ nhân xưng nha. Try to avoid using personal pronouns. Let's just say mankind, loài người đi. Loài người thì is facing. And many more emergency problems such as environmental pollution and global warming. Not only the extinction of plants and animal species. Nhiều vấn đề mà cấp cứu hơn, more emergency problem. Nhiều vấn đề cấp cứu hơn. Emergency problem. Okay. Okay. Cái này có thể là plants and animal species hoặc là plant and animal species đều được nha. This is all both acceptable if you write S here or S there. Both acceptable. Chấp nhận được hết. Any question, class? Có hỏi gì sau này không? Thầy đánh giá là bài của Diệu tốt nhất về mặt logic luôn á. Miss you, your logic is the best in here. Thank you. Okay, Miss Ngọc comes second. Even though there's a lot of things that need to be improved. And boys, so you need to try harder, okay? Các bạn phải cố gắng tốt hơn, cố gắng nhiều hơn nha. You need to try harder. Okay, so this is test 2, writing task 2. For Saturday, we will do count 14, test 3, writing task 1, right? And the deadline is, of course, Saturday. Deadline is Saturday, the 10th. The 10th of December. I can't believe that this year is about to end soon. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.